Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series hiểu đúng về Đức Phật, tập 12, Đêm thành đạo khoảnh khắc. Ánh sáng trí tuệ bùng lên. Trong tập trước, Thái tử Tất Đạt Đa đã học với hai vị đạo sư nổi tiếng. Trải qua 6 năm khổ hạnh cực đoan và cuối cùng nhận ra rằng cả hưởng thụ lẫn ép sát đều không dẫn đến giải thoát. Từ sự chứng nghiệm ấy, Ngài khám phá ra con đường trung đạo. Và chính quyết định ấy đã dẫn đến đêm quan trọng nhất trong lịch sử Phật Pháp. Suốt 6 năm tìm đạo, Thái tử Tất Đạt Đa đã đi qua gần như mọi con đường mà các bậc tu hành đương thời cho là đúng. Ngài học thiền định với những vị đạo sư lợi lạc nhất. Ngài trải qua những năm tháng khổ hạnh đến mức thân thể chỉ còn da bọc xương. Cuối cùng, Ngài nhận ra rằng cả hưởng thụ lẫn hành xác đều không thể đưa con người đến giải thoát. Con đường đúng phải là trung đạo. Sau khi sức khỏe dần hồi phục nhờ bát sữa của cô gái Sujata, Thái tử đến dưới một cây bồ đề lớn bên bờ sông Ni Liên Thiện. Ngài trai bó cô do người cách tên Sotiya dâng cúng để làm chọ ngồi, rồi hướng mắt về phía đông. Trong khoảnh khắc ấy, Thái tử phát một lời nguyền vô cùng mạnh mẽ. Dù cho thân này chỉ còn dạ, gân và xương, dù máu thịt có khô cằn, nếu chưa chứng ngộ chân lý tối thượng, ta quyết không rời khỏi chỗ ngồi này. Đó không phải là lời thách thức, cũng không phải sự cố chấp. Đó là quyết tâm của một con người đã dốc trọn cuộc đời để tìm lời giải cho câu hỏi lớn nhất của nhân loại. Vì sao con người phải khổ? Có con đường nào để chấm dứt khổ đau hay không? Theo kinh điển, khi Thái tử an trú trong thiền định, Ma Vương Mara xuất hiện. Trong văn hóa Phật Pháp, Mara thường được gọi là Ma Vương. Nhiều người hình dung Ma Vương là một thực thể siêu nhiên, luôn tìm cách chống lại Đức Phật. Nhưng trong ý nghĩa sâu xa, Mara còn tượng trưng cho tất cả những gì trói buộc con người trong vòng sinh tử. Đó là tham ái, là sân hận, là si mê, là sợ hãi, là kiêu mạn, là những cám dỗ và vọng tưởng luôn khiến tâm dao động. Kinh điển kể rằng Ma Vương trước tiên dùng quyền lực để uy hiếp. Bầu trời tối sấm sét nổi lên, mưa tên và vũ khí trút xuống như bão tố. Đội quân của Ma Vương với vô số hình tướng dữ dằn kéo đến bao vây. Nhưng Thái tử vẫn ngồi bất động. Không phải vì Ngài có phép thần thông chống lại mọi mũi tên, mà vì tâm Ngài không còn sợ hãi. Khi tâm không còn bị dao động, những mũi tên của hận thù và bạo lực cũng không còn sức mạnh. Theo kinh điển, tất cả những vũ khí ấy đều hóa thành hòa khi đến gần Ngài. Sau đó, Ma Vương dùng một cách khác, 3 người con gái của Mara xuất hiện. Họ tượng trưng cho dục vọng, sự quyến rũ và những ham muốn vi tế nhạt của con người. Nhưng Thái tử vẫn không lấy động, bởi Ngài đã nhìn thấy bản chất của mọi khoái lạc. Chúng chỉ đem lại cảm giác dễ chịu trong chốc lát, rồi nhanh chóng tan biến. Nếu bám víu vào những điều vô thượng, khổ đau chắc chắn sẽ tiếp nối. Cuối cùng, Ma Vương chất vấn: ai làm chứng rằng ngươi xứng đáng ngồi trên chỗ này? Theo truyền thống Ấn Độ thời ấy, một người muốn khẳng định điều gì thường cần có nhân chứng. Thái tử không tìm một vị thần, không gọi một vị vua. Ngài nhẹ nhàng đưa tay phải chầm xuống mặt đất. Hành động ấy được gọi là xúc địa ẩn. Ý nghĩa của cử chỉ này không nằm ở việc đất đai lên tiếng xác nhận, mà là biểu tượng cho vô lượng thiền nghiệp và công hạnh mà Ngài đã tích lũy trong vô số kiếp tu hành. Chính đời sống chân chính là nhân chứng lớn nhất. Không cần ai chứng nhận, không cần ai ban cho. Khi ấy, theo kinh điển, mặt đất rung động. Ma Vương biết mình đã thất bại và rút lui. Đêm ấy dần trôi qua trong sự tĩnh lặng. Thái tử tiếp tục an trú trong thiền định sâu xa. Đến canh đầu của đêm, Ngài chứng được túc mạng mình. Đó là khả năng nhớ lại vô số đời sống trong quá khứ. Không chỉ một đời, không chỉ 10 đời, mà vô lượng kiếp với đầy đủ nơi sinh, hoàn cảnh sống, hành động và kết quả. Nhờ đó, Ngài thấy rõ rằng sự sống không bắt đầu từ khi con người chào đời. Và cái chết cũng không phải là dấu chấm hết. Mỗi chúng sinh đều đang tiếp nối dòng nghiệp của chính mình. Đến canh giữa,
Ngài chứng thiên nhãn minh. Với trí tuệ ấy, Ngài thấy rõ sự sinh và sự chết của muôn loài theo nghiệp đã tạo. Có người sinh vào cảnh giới an lành nhờ thiện nghiệp. Có người rơi vào cảnh giới đau khổ vì những hành động bất thiện. Không có sự thưởng phạt từ một đấng sáng tạo. Cũng không có sự ngẫu nhiên. Tất cả đều vận hành theo luật nhân quả. Cảnh cuối cùng của đêm là thời khắc quan trọng nhất. Thái tử chung lầu tấn minh. Đây là trí tuệ đoạn trừ hoàn toàn mọi lậu hoặc. Những dòng chảy của tham, sân và si vẫn âm thầm trói buộc chúng sinh trong luân hồi. Chính lúc ấy, mọi vô minh đều chấm dứt. Tâm hoàn toàn giải thoát. Ngài trực tiếp thấy rõ tu diệu đế. Thầy khổ không phải để bi quan, mà để hiểu đúng bản chất của đời sống. Thấy nguyên nhân của khổ là tham ái và vô minh. Thấy sự chấm dứt khổ là điều hoàn toàn có thể thực hiện. Và thấy con đường đưa đến sự giải thoát chính là bát chánh đạo. Đồng thời, Ngài cũng thấu triệt giáo lý duyên khởi. Mọi hiện tượng đều do nhiều điều kiện nương tựa lẫn nhau mà hình thành. Không có một cái tôi bất biến. Không có điều gì tồn tại độc lập. Khi nhân duyên hỏi đủ thì sự vật xuất hiện. Khi nhân duyên tan rã thì sự vật cũng đợi thầy. Đó là quy luật chung của mọi pháp. Khi sao mai xuất hiện ở phương Đông, Thái tử Tất Đạt Đa đã trở thành Đức Phật. Chữ Phật có nghĩa là bậc giác ngộ. Không phải vì Ngài được một vị thần ban cho quyền năng. Không phải vì có phép màu, càng không phải nhờ sự cứu rỗi từ bên ngoài, mà vì Ngài đã tự mình khám phá chân lý bằng trí tuệ và sự thực chứng. Điều đặc biệt là sau khi thành đạo, Đức Phật không tuyên bố mình là đấng sáng tạo thế giới. Ngài cũng không yêu cầu mọi người phải tôn thờ. Điều Đức Phật tìm thấy là một con đường. Và bất kỳ ai thực hành đúng con đường ấy đều có thể tự mình chứng nghiệm. Đó chính là điểm khác biệt rất lớn của Phật Pháp. Sau khi giác ngộ, Đức Phật không lập tức đi thuyết Pháp. Theo kinh điển, Ngài ở lại quanh cối Bồ Đề suốt 7 tuần lễ. Khoảng thời gian ấy, Ngài quán chiếu sâu sắc chân lý vừa chứng ngộ và suy nghĩ về cách truyền đạt giáo Pháp đến mọi người. Bởi chân lý quá sâu xa, nếu nói không đúng cách, người nghe sẽ rất khó hiểu. Nhưng rồi, bằng lòng từ bi vô hạn, Đức Phật quyết định lên đường, không phải để chinh phục thế gian, không nhằm xây dựng quyền lực, mà để mở ra con đường giải thoát cho tất cả những ai sẵn sàng lắng nghe và thực hành. Hành trình ấy kéo dài suốt 45 năm. Từ một vị đạo sư không có tài sản, không quân đội, không quyền lực chính trị, Đức Phật đã làm thay đổi cuộc đời của vô số con người chỉ bằng trí tuệ, lòng từ bi và những lời dạy hướng đến sự chuyển hóa nội tâm. 45 năm ấy đã diễn ra như thế nào? Đức Phật đã truyền dạy điều gì để Phật Pháp có thể tồn tại và lan truyền suốt hơn 2.500 năm? Đó sẽ là nội dung của tập tiếp theo. 45 năm hoang Pháp con đường được mở ra. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.